mà là cá hơi chân một cái năng chết tiệt. Okay, what are we making tonight, Mama Knock? Mấy hủ tiếu Nam Giang. Cambodia noodle. Cambodian noodle soup. Yeah, did you style some? Khảo miếng về style nó đúng không? Cambodian style. Tắc Cambodia noodle thủ mừng tận tia chiếu. Cái mà chén cống khảo miếng cái hay dụ từng nắng này nằm nắng cái gì kia là khảo miếng lái ý phú Sài Gòn thì ủ bạc cái bún bánh tằm bì bún cái cả một hoặc nắng cái ta nổi tiếng về bún cay. Xả hơi ôi ti ôi xúc ti. Bình thường bỏ hạt carrot có, nhưng mà má hạt cái gì thôi. Nàng phú nàng sạch khối thân đi tí á. Nha. Hủ tiếu Nam Giang. Who got them to cook like see to cook so Hậu tại hệ hủ tiếu Nam Giang nhiều tiểu. Chicken stock. What? What? Steak. Pork steak. Thì anh đúng à? Cái mà yếu vậy nạp ít hang rồi. Tóc bạn thỏ hế ra tiệt chỉ cả bạn thư cái bạn thỏ bỏ hang. Một cái này. Cái một trong belly xuống. Yeah. Chị tem miếng tóc đi. Sao xì hả? Sao xì nó lọt kèm kia nó có mấy kém hả? Nó lọt ở mỗi xôi nó chỉ lọt kèm kia. Nhưng mà các xôi họ bị hơi liêu không? Chút liêu không? Chủ nó bị kém.
không tụng luôn à? Muốn hay dịp chả như chị miếng xả hả chúng chị. Lệ hoi đủ phải kinh chụp. Kinh thì có thiết nó kể chúc liêu nữa. Lệ hối tăng ấy xế cái hôi nghiêng. Hủ tiếu Nam Giang thì ủ chi cái. Thế cái hủ tiếu bình thường hư lọ cây hữu ý. Cái bể bể lẹp lép á. Dạ. Chi cái hủ tiếu Nam Giang để tiện lọ chi cái. Tiêu bãi ơi mười chả luôn á. Nó chi cái chay cái. Nó khởi thói hệ giò sống ở tuổi rồi. Sốt cùm cái nó tiện liều cái phổi mà liều cái máy ít thân thì bò clear này. Thay rồi chiếc ra chị. Cái bữa khoảng thế mỗi chứ chị của tiêu hàng ấy sợ số mấy bữa khoảng thế ở cuối thấy ở cuối dùng Hả? Em mới hé mà bò cuối. khoảng thế mà trùng ủ phuối á năng bơi trùng phuối á. Cái mà năng đi lại thả bả thả thải á y phang. Còn cái chị cuối tiêu á chị bữa cái khoảng thế mà nó bậy bèn á. Ít tùa. Chỉ tổ y dạng xô á. Có hơi hé lư này là một quay tiếu y dùng hơi hé y thả thải y ti của y phang. Như vậy với frozen cái hả? Dạ.
không chịu ui. Mưa cơm mưa hay là ăn mưa pakai hot tiêu I mean mưa tiga mưa cuốn vậy. Thì cái mà y trời kia rồi cu. Chị cũng chơi kia mà chơi cua á. Mình sẽ tạo mượn cái mượn nằm dọc nữa trong cua. Xong lo hả? Yeah. Với nằm dọc mình bắt thịa thì nó xong rồi. Ủa xong mọ thì chưa bùi á. Xong lo thân để chịu ui. Không cho thả miếng. Cái cũng chứ gì mà xinh. Thấy nữa. Rắc sugar. Để hết đúng mà. Cái nước thắng nó phải tự thân. Đi có nữa. Nó phủ kem đi lọt kem. Cái tay xí có nó cái tay à. Chưa phở nè. Ôi, cái phở nè cũng kiểu sao mà Cái việc cái hiểu mỗi tháng. nó hết mà hết tiền. Y dạng cuốn tiếu tươi nào bọc nám vậy á. Thì vuông đi mấy tuổi. Chi cỡ chữ cua chân trai đó trai đây xị kia Nó người thích ồ. kia cái tiệm chữ tiểu Cái mắt này cái. cây một cái gì đấy một cái tích mía không phát xử Vào cao tổ tùng. khơi củi viết cái sai kia ụt nó đi không ụt có tệ chứ cái của cái bó luôn nghĩa thôi Hon à. đi khả nghe nó hoang đi phá út nữa Đây khá như hon phải. đi khả tốt quá I know but cái này nghe khá như hon. khả nghe ý tổ nghe này hơi khí quái nó tiểu bác nghe nó bỏ bác đi ụt lọ nghèo nghèo luôn thấy chưa thì út lọ hay bỏ ui hót hở cái tổ này út có ế luôn cái ui trời xí trời xí lỗ xí luôn chị ở xí nhiêu
Hồi xính thì cái mực. Cô xính. Công xính. Cô xính. Here. Thấy được không? Ô ô á. Được không? Có lứa tẻ hở lứa mới thôi. Y ăn dạng hụi kìa. Hía u hía chơi là u có mới đó. Trời chưa bao thằng chuyện. Here, thấy được không? Mình chơi xí mỹ á. Oh my god, cái tiền này bỏ trả là thứ thầy chiêu lại phòi mì liêu luôn. Mà khởi cả chiêu cái con gì đó là chi nè. Cái nào thú bằng cái bể cái nào thú. Ôi tứng tiếc á. Ôi chị luôn xí rồi chứ. Chị mấy cái? Khấu cui. Cái chị xíu không? Thanh long. Để sang xí chiếc xe. Nói em khởi cả ló chị liêu. Chị xe khang nó liêu. Chị ai cái xin chứ rồi. Chị ủ xin. Chị nói chị quấy bỏ hoặc luôn. Bỏ hoặc luôn, bỏ thịt trắng luôn. Sắt chi xíu. No. Bỏ hoặc luôn. Thôi người ta tái một cái gì. Đây bỏ khổ. Bỏ cái khổ bỏ cám. Cái thì còn cái tích của mình. Chỉ cho hổ không chạy. Phạt với có ta luôn. Nhiều cái nước thì cuối chứ. Thì chắc các bữa thì có không chút đi. Cho xịt lúc bù súp lúc bởi cái khối lên đầu vậy đó. Lúc khi e kinh nè. Sở ở bể bát lúc hay dịp uôi súp á. Dịp hang. Khơi. Bỏ lại lứa lỗ bạ lỗ một cái. Lỗ chicken hay xì lỗ tư mấy cái. Lỗ là mấy cái? Hả? Lỗ là mấy cái? Lỗ nhận phải chắc là ướp á. Marinade. Ướp bã. Thêm kia đó. Trong chai à? Hay gì vậy? No. Ý tháo vậy này, lưm xí lưỡi của tiểu, lưỡi chị lưỡi của tiểu chặt tháo kìa. No, xong xí hay các bạn nó xong xí chai hay là xong xí? Dạ chai. Lưỡi chê nghĩa.
trên hồi mì cả xứng tháo. Chúng mới chỉ cho ăn mình chắc ở trong hai người thôi. Chỉ là cái hệ son nó nói tỏi. Đúng rồi. Rồi xuống đúng rồi. Chi hồi xuống mà. Hả? Chi hồi xuống mà. Nó có chị luôn. Phải hỏi người nó đi. Hả? Phải hỏi người ta là thắng. Xỏ liên. Xỏ lên. Ồ. Ồ, vậy tôi phải tiểu.